Động vật phổ biến. Chó. Chó. Chó là người bạn tốt của con người. Lợn. Lợn. Một đàn lợn con đang bú lợn mẹ. Thỏ. Thỏ. Thỏ rất thích ăn cà rốt. Chim. Chim. Chim mẹ thường kiếm mồi về mớm cho chim non. Chó. Chó. Lợn. Lợn. Thỏ. Thỏ. Chim. Chim.